Okay, so now because of some kind of technical problems, so we will have 2 lessons online today. Okay, hôm nay mình sẽ học hệ gì đây? So we're going to circulatory system. Circulatory system. Hệ tuần hoàn. Okay, so I'll write in the words and everything here, okay? So first thing first, circulatory system. We have to look at the word to circulate. To circulate. To circulate. To circulate. Đi theo một vòng tròn. Đi theo một vòng tuần hoàn. To circulate. And we have the noun form circulation. Sự xoay vòng. Sự tuần hoàn, sự xoay vòng. And you have the adjective is circulatory. Circulatory, circulatory. Mang tính tuần hoàn. Mang tính tuần hoàn. Okay, so that's a thing, okay? Okay, let's continue now. Circulatory mang tính tuần hoàn. So circulatory system, we have a lot of things. We have the blood vessels. We have the blood vessels. Vessels. The blood vessels. Nha các bạn. Blood là nha. Blood vessels là những mạch máu. So blood vessels, we have artery. Artery là động mạch. Nói chung động mạch được định nghĩa như là cái mạch máu mà nó đưa máu từ tim đi mà thôi. So basically artery is the blood vessel that carries blood from the heart to the body. Đó, đem máu từ tim đến cơ thể thì nó gọi là động mạch. Ok, không cần biết là cái máu nó máu gì. You don't need to know what kind of blood travels in those vessels. As long as the blood comes from the heart to the body, it is called an artery. Ok, miễn sao cái máu đó từ cái tim đến cơ thể thì cái mạch đó gọi là động mạch, không cần biết là máu gì. And then next one is vein. Vein nó là vein chứ không phải là vein, nó là vein. So tĩnh mạch is actually the blood vessel that carries blood back to the heart from the body. Cái mạch máu mà nó mang máu quay trở về tim từ cơ thể thì gọi là tĩnh mạch, không cần biết nó là máu gì. And of course we have the system of capillary. Capillary or capillary. Nó gọi là mao mạch. It's a small blood vessels. Small and thin blood vessels that carry small and thin blood vessels where that surround all the organs in the body.
những cái mạch máu nhỏ và nó rất là thin, nó rất là mỏng luôn á, mà nó bao phủ xung quanh tất cả các cơ quan cơ thể, nó chính là cái capillary. Nó là gọi là mao mạch. And of course, the capillary, that's where the body exchange material with the blood. Ở cái chỗ mà capillary đó chính là cái nơi mà cơ thể nó trao đổi vật chất với lại máu. So, okay, so that's the system of the blood vessels. But the main thing in the heart, in the circulatory system, is the heart itself. Cái chính ở trong cái hệ tuần hoàn nó chính là cái trái tim luôn. Tại vì nó là cái bơm. So it pumps the blood to everywhere else in the body, okay? So it's the most important component. Okay. All right, so about the heart, I was talking about it's being the only pump in the body that works, okay? Tôi có nói về cái vụ mà cái cái heart nó quan trọng tại vì nó pump blood to the body, okay? The heart is vital as it pumps blood to the whole body. Of course, so if it pumps blood to the whole body, it is a very muscular organ. Nó sẽ là một cái tế bào mà rất là đầy cơ bắp, đầy cơ luôn á. The heart is very muscular, full of muscle organ. Một cái cơ quan rất là đầy cơ luôn á. So we have the heart. It's made out of heart tissues, mô tim, which is made of cardiac muscle. Nó có 3 loại cơ chính cái cơ thể. Nó chính là cái cardiac muscle, cái skeletal muscle ở cơ bắp và cái cơ trơn láng. There are 3 main types of muscle in the body. So here we talk about cardiac muscles. We also have smooth muscle lines the blood vessel. Cơ trơn láng nó sẽ là một cái phần mà quan trọng của những cái mạch máu. Smooth muscle lines the blood vessels. And you have skeletal muscle, cơ bắp. It's something we can control. Có thể điều khiển được. It's something we can control. It can be found in the extremities. Có thể tìm thấy cái skeletal muscle ở những cái chi, tứ chi, extremities, tứ chi. Alright, so now alright, so since I have my pens already here, okay, let's just start now. Okay. I can start by drawing the heart and drawing everything. So first thing first, the heart is like this, okay? It's not fancy like people always think. Cái trái tim thực sự nó không có fancy như mọi người nghĩ đâu. And so inside, what do we have? Okay, so just to make it simple,
There you go. We have 4 chambers. Nó có 4 cái gọi là cái khoang. So there are 4 chambers in the heart. We call them nên nhớ là cái bên trái bên phải là đối với cái cơ thể nha. So basically we have the right atrium. Right atrium nó gọi là tâm nhĩ phải. Tâm nhĩ phải. And we have the left atrium. Nó gọi là tâm nhĩ trái. And we have the right ventricle. Right ventricle nó gọi là tâm thất phải. And the left ventricle. Tâm thất trái. Okay, so back to the picture, you can see that okay, so this is the right atrium. I should use this pen, I guess. The right atrium is this one. And this is the left atrium. And so this one you have left ventricle. And so this one is the right ventricle. Okay. In between you have a lot of muscles. So ở giữa mấy cái thành này á, this wall we call them septum. So what is a septum? Septum, it's basically a wall separating the left and right part of the heart. And what does it do? Tại sao nó phải tách biệt hai cái phần trái bên phải này? Tại vì máu của hai bên này nó không giống nhau. Because the blood of the right and the left side of the heart is not the same. So you need a wall to separate them to prevent the mixing of blood. Để nó tránh cái sự mà nó trộn lẫn của máu hai bên, máu giàu oxy, máu ít oxy á. So basically, I was talking about the blood, that you should not mix it, you know. And now, moment. So, continue. We can have what? So in between the atrium and the left and the ventricles, you have a valve. This is called atrioventricular valve. Valve là cái van á, valve. And mỗi một cái valve này bên trái bên phải nó có tên khác nhau nha, nhưng mà you need to know right now it's just a valve, okay, between the atrium and ventricular and ventriculum. So same thing here. Chúng ta có một cái valve ngay đây nữa. Same thing here. Alright, so the blood has to enter the heart some way, right? So the blood will have to enter through the atrium.
So let me just draw things here. So there's a system of capillaries everywhere in the body, okay? Đây là cái hệ thống mà gọi là mao mạch, bất kỳ chỗ nào trong cơ thể cũng có thể tìm được nó cả. So this is only like tượng trưng thôi. This is only like symbolic, but actually the capillaries is everywhere in the body, okay? Nằm bất kỳ chỗ nào trong cơ thể cũng thấy được cái này đó. So there's a system of capillaries, and then moment. This one we have to go back to the heart somehow. So let's just say that it go back this way. And enter back to the heart this way, okay? Không, mà thực sự đúng ra là phải ngược lại. Well, basically, blood. No, I think I make a mistake. It should not be this way. There's a huge holes here where the blood will have to go up. Cho nên nó chẻ ra 3 hướng nè. So here it's like divided into 3 directions. And you can see that it's actually lead to here. Cái mạch nó sẽ dẫn đến đây. And when the heart pumped, nói chung là có vẽ đi trước đi. Just draw it first and then you will see. And over here you have another valve that will lead to the lung. Cái chỗ này nó sẽ dẫn đến phổi nè. So this one leads to the lung, and you have another system of what the we have another system. Moment. We have another system of capillaries here at the lung. Cũng có một cái hệ thống mà capillaries ở trong phổi nữa mà. So let's just say this is a capillary of the lung. And then it will have to go back to the heart somehow. And that somehow is here. Okay. Okay, so let me just illustrate what is what. So this is the capillaries
in the body, around the body. Ok, đây là những cái mao mạch xuyên suốt cơ thể. This is a capillary around the body. And so these blood vessels carry blood to the body. Ok, cái máu đỏ này chính là cái mà máu giàu oxy. This is oxygenated blood. So oxygenated blood. Oxygenated blood. Máu gọi là máu giàu oxy á. It's the red one. It goes to the body. Through a system. So this is of course the capillary, the artery. Đương nhiên là cái máu này đi ra khỏi tim nó sẽ là artery. This is out of the heart. It is the artery, okay? And then the blood will have to go through the capillary, isn't it? Nó phải len lỏi qua mấy cái này. It has to go through the system of capillaries. Okay, I think I should write it down. Oxygenated blood from the left atrium drops down to the left ventricle. Cái máu mà có oxygen á, nó từ cái left atrium nó rớt xuống cái left ventricle này và nó được bơm lên khắp cơ thể. And that blood is pumped through major capillaries, major arteries to the body. Và cái máu đó được bơm thông qua những cái mạch máu lớn, những cái động mạch lớn đến cơ thể. They are pumped through major arteries to the body, okay? The arteries bring oxygenated blood to the system of capillaries around all the organs of the body to carry out exchange of material and waste. Material here can be nutrients, oxygen gas, CO2 gas, etc. and waste. Những cái động mạch nó đem máu mà giàu oxy đến những cái hệ thống mà mao mạch trên khắp cơ thể, trên khắp các cơ quan cơ thể, và nó thực hiện cái gọi là trao đổi vật chất, tức là trao đổi nutrients là dưỡng chất nè, CO2 và nước, CO2 và khí oxy với các tế bào cơ thể, và nó trao đổi cái chất thải nữa, waste as well. And now after going through the capillary, the blood is collected in veins and it goes back to the heart. Sau khi mà nó đi qua tất cả những cái mao mạch rồi á, thì máu nó được thu gom lại trong những cái vein và nó quay trở về trái tim. So I'll use the blue here just to demonstrate. The blue here means, what does it mean? The blue here means deoxygenated blood.
máu mà nó bị gọi là mất hết oxy nó gọi là deoxygenated blood. Deoxygenated blood. It will collect the blood and then will go through the system of veins here, and it has to go back to the heart. So it will go to here. Okay, so what happens here? The oxygenated blood, arrives at the right atrium and drops down to the right ventricle. It is then pumped to pulmonary artery. Những động mạch nó gọi là động mạch phổi. It is then pumped to pulmonary arteries and to the lungs for gas exchange. Cái máu mà ít dưỡng chất, cái máu mà ít oxy nó sẽ rơi xuống cái right atrium này và nó rơi xuống cái right ventricle này, và cuối cùng tim nó đậm phát, nó đẩy cái máu này đi theo đường đi về phổi. Okay, so this one go to the lung. Nên chú ý là máu gì không quan trọng, miễn sao là cái máu đi ra khỏi tim thì nó gọi là động mạch nha. Just be careful here. It doesn't matter what kind of blood. As long as the blood go out of the heart, it is called artery, okay? So here we have a system of pulmonary artery. Nó gọi là động mạch phổi, pulmonary artery. Then of course you go through the capillaries around the lung. Cái này nó sẽ là những cái gọi là mao mạch bao xung quanh cái phổi. These are the capillaries around two lungs. The capillaries around two lungs. Where gas exchange will happen, okay? Nơi mà trao đổi khí nó sẽ diễn ra. Just go through here, you know. And then after gas exchange, the blood is pumped full of oxygen again. Sau khi trao đổi khí xảy ra thì đương nhiên máu nó sẽ tràn đầy oxy trở lại. And it become oxygenated blood again. So after gas exchange, the blood becomes oxygenated blood again, and it travels back to the heart through pulmonary veins. Sau trao đổi khí thì cái máu nó trở nên bị đầy oxy lần nữa, bị bơm đầy oxy lần nữa, và nó đi quay trở về trái tim thông qua cái gọi là những cái tĩnh mạch phổi, pulmonary veins, okay? So these are called, moment please. I should use a different color now. These are called pulmonary veins. Okay, pulmonary vein.
You see, it doesn't matter what blood, as long as the blood go back to the heart, it's called a vein. Đó em thấy không? Không cần biết là máu gì, miễn sao máu nó quay về tim thì cái mạch đó là gọi là vein. Và cái chuyện mà gọi vein hay là capillary là artery này nó liên quan đến cái thành phần cấu trúc của cái mạch đó luôn. So basically, why do we call it artery or vein? It's also related to its structure as well, but we will talk about it later, okay? So you can see that oxygenated blood will come back to the heart, to the left atrium, and then go to the right atrium and then pump back to the body again. The oxygenated blood arrives at the left atrium and then left ventricle. The cycle repeats itself. Cái vòng tuần hoàn nó cứ lặp lại bản thân nó cứ lặp lại hoài vậy. The cycle just keep repeating itself, you know. So it's important to know these cycles, okay? Rất là quan trọng để biết được cái vòng tuần hoàn này. And then what else? We need to talk about like the name of these system, I think. So basically, cái chĩa ba ra này nó gọi là cái gì? So what are the thing that is divided into three like this? The thing that is divided by three like this and here, you see? Cái chĩa ba này, you see that one? Yes. Okay, it is called the aorta. Aorta. Động mạch cảnh á, sorry, động mạch vành á, aorta. Động mạch vành. Nó sẽ đi đến tất cả, một cái lên cái đầu, một cái thì lên tứ chi, một cái là lên những cái, một cái thì đi đến những cơ quan khác cơ thể. So basically this is called aorta. Động mạch vành thì nó sẽ một cái đến đầu, một cái thì xuống tứ chi, còn một cái thì lên những cái cơ quan trong ổ bụng, something like that. Okay, so let's talk about the structure inside of the blood vessel now. Thì chúng ta sẽ nói về cấu trúc bên trong của mỗi một cái blood vessel, nhưng mà trước đó chúng ta phải nói về cái muscle của cái heart đã. We need to talk about the heart first, I think. So now it is important to know that the heart is made out of a lot of muscles, okay? Rất là quan trọng mình phải hiểu được một điều. Đó là cái trái tim á, được tạo ra bởi rất là nhiều cơ luôn. Of course, the heart is made out of a lot of muscles. Cardiac muscle, cơ tim, and it is you cannot control it. So basically, involuntary. Let me check this word out. There's a meaning in medicine. Di chuyển mà tự khá phát mình không điều khiển được á. So this is something we cannot control. It is involuntary. You cannot control it. Cái trái tim á, nó tự động, nó có thể tự bơm được nha. The heart can itself pump blood without any control, okay? The heart can pump blood by itself without nervous system control.
nó có thể tự bơm máu bởi chính bản thân nó luôn mà không cần sự kiểm soát của hệ thần kinh nha. But then you cannot control it by your will. Không thể tự điều khiển nó bằng cái lý trí của mình được. Well, they say that if you cut out a human heart, it will beat at around 100 beats per minute. Nếu mình cắt ra một cái trái tim người đi, nó có thể nó đập ở khoảng 100 nhịp một phút, nhưng mà thông thường là nhịp tim là nhiêu em? Normally the normal heartbeat is 60-70 á, about 50 to 70 beats per minute. Bình thường con người ta là nhịp tim cỡ từ 50 đến 70, nhưng mà nếu mà gắng sức mà hoạt động thể thao thì nó sẽ cao hơn nhiều. Normally with sports, of course, the heart pumps much faster, but normally about 50 to 70, okay? But if you cut it out, it's 100 beats per minute. Cắt nó ra là 100 nhịp một phút lận. So what I was trying to say is that the heart can pump on its own, okay? Trái tim nó tự động, nó có thể tự bơm được. But what causes the heart to trigger? Cái gì nó gây cho cái trái tim nó bị trigger, nó bị activate, nó bị kích hoạt? So we have something called, they are pacemaker cells. Những tế bào sinh ra nhịp tim, nó gọi là pacemaker cells. Thì chúng ta trong cái trái tim chúng ta có tế bào gì? So we have called SA node. Moment, I need to check the naming of these things. Sinoatrial nodes. So we have the sinoatrial node, or we call SA node. It generates, nó sản sinh ra an electric signal that causes the atrium or atria, số nhiều của atrium, atria is plural of atria, to contract, co bóp. Cái SA node đó, nó nằm ở bên cái phần mà tâm nhĩ ở bên trên. The SA node is actually somewhere here. If I use another color, you can see it's the SA node. It's moment. You can say the SA node is somewhere here. No, SA node is somewhere there. And then it electric signals, it just basically propagate everywhere, and then the atrium contract, okay? Nó tạo ra cái electric signals, cái tín hiệu điện, và nó gây ra những cái tâm nhĩ này nó co thắt. It causes the atria to contract. But then the electric signal will arrive at something called AV nodes. Và sau đó thì là the electric signal arrives at the ventricular nodes. We call them AV nodes, situated next to the AV valve. Cái tín hiệu đó nó sẽ đến cái phần gọi là cái cơ quan cái cơ quan mà sinh nhịp á, ở cái nằm ở ngay cái chỗ cái van á, giữa hai cái tâm thất và tâm nhĩ á.
situated next to the AV valve, and then the AV node generates an electric signal that causes both ventricle to contract. Thì cái AV node lúc đó nó mới sản sinh ra một cái tín hiệu điện mà nó gây ra cho cả hai cái tâm thất này nó cùng bơm cùng lúc. So both ventricle have to contract at the same time, okay? And the atrium as well. So both atria and both ventricles contract at the same time. And both ventricles contract at the same time. Mình phải hiểu được điều này. Hai cái tâm thất và hai cái tâm nhĩ, nói chung hai cái tâm thất, hai cái tâm nhĩ á, atria nó phải co cùng lúc. Xong rồi hai cái ventricle, hai cái tâm thất nó phải co cùng lúc luôn. So that's why, what does it mean? So it means that when they contract, the blood is pumped to the lung or to the body at the same time. Tức là điều nó nghĩa là cái gì? Cái máu được bơm đến cơ thể và bơm đến phổi cùng lúc. So blood, so oxygenated and deoxygenated blood are pumped to the body and the lungs at the same time. Đó, nó cùng bơm cơ thể đến cùng lúc nha. At the same time. And it is also worth noting something. Nó cũng có một vài điều đáng nói nữa. Đó là cái tiếng nhịp tim á, cái tiếng tim á. Lụp đụp, lụp đụp, lụp đụp, lụp đụp, lụp đụp, lụp đụp. The loop đụp heart sounds. Những cái tiếng của tim á mà lụp đụp, lụp đụp. You know that one, right? Cái tiếng nó được gây ra bởi cái gì? Thực sự tiếng nó không phải gây ra bởi cái sự mà bơm co bóp của tim đâu, mà nó được gây ra bởi cái sự đóng những cái van của tim, nó đập vô bụp một cái. So basically the loop sound, the loop heart sounds are not caused by the contraction of the heart muscles, but by the closing of the, đầu tiên là AV valve, the AV valve and the by the valve, okay, by the heart valve. Let's just say heart valve. Em đến lúc này em không cần biết được rõ cái tên của nó là cái gì đâu. You don't need to know exactly the name yet. The closing the heart valve, okay. Đầu tiên là cái AV valve nó đóng là lụp nè, và cái valve, hai cái valve ở đây nó đóng là đụp nè. Okay. Now I think I've talked enough about the heart. Now let's talk about the vessels, okay? Bây giờ nói về những cái vessel thì sao? So first thing first, let's talk about artery. Hãy nói về artery trước đã. So artery. Let's see now. Let's say this is a flow of blood, okay? Là đường chảy của máu nè. And you can have a lot of things inside of there.
Nó có rất là nhiều cái thứ ở bên trong cái mấy cái artery này. So there's a lot of things inside this artery. You can see that. Okay, there's a lot of muscles. Thick. Thick wall with thick mucosa with a lot of smooth muscle. I hope you can see my. I hope you can read it. Thick wall with a lot of smooth muscles. Nó là những cái tường rất là dày với rất là nhiều cái cơ trơn láng, cơ smooth muscle như thế này. So this is the artery, okay? So artery. It can actually carries any kind of blood, okay? Doesn't have to be oxygenated blood only, okay? Cái artery nó không cần biết là nó mang máu gì, nhưng mà nó có thể là máu deoxygenated blood hoặc là oxygenated blood, okay? Deox hay là oxygenated blood. But it needs a thick wall with a lot of smooth muscle. Why? Arteries have a very thick wall with thick layers of smooth muscles. Cơ trơn láng. Nó có là những cái lớp mà cơ trơn láng rất là dày. Để làm gì? Để mà nó chịu lực và nó bơm máu đến khắp cơ thể. Nó tiếp tục nó dẫn truyền máu khắp cơ thể. So thick wall with thick layer of smooth muscles to withstand, chịu lực, to withstand the pressure of the blood flow, chịu được áp lực dòng máu chảy. Nó phải, tại vì sao? Cái cơ tim á, nó đập một phát như vậy nó tạo áp lực rất là lớn, cho nên nó đi đến những cái artery thì là máu nó sẽ đi với cái áp lực rất là lớn luôn, cho nên là cái thành của artery nó cũng phải cứng, nó cũng phải dày để nó chịu được lực, nó không nó vỡ mạch rồi. So basically because the heart pumps blood at a very high pressure and that blood immediately comes to arteries. So arteries must have thick wall to withstand that pressure. Ý là vậy á. Cái thành nó phải, tại vì nó ngay lập tức là nó bơm ra khỏi tim mà cái áp suất nó lớn lắm nha. Nó phải chịu được cái áp lực đó. And of course, when the blood arrives at the capillaries around the body, it will be divided into small vessels. So basically when arriving at the capillaries, the blood flow is divided into several smaller flow or current. Những dòng chảy nhỏ hơn, nó được chia thành những cái dòng chảy nhỏ hơn. Therefore, the blood pressure
drops. Vì thế là cái áp suất của máu, tức là cái huyết áp á, nó giảm xuống khi mà nó đến cái capillaries. Because the blood pressure drops, so the capillaries does not require thick walls. Tại vì cái áp lực nó giảm xuống cho nên cái capillary sẽ không cần phải chịu áp lực lớn nữa, nó sẽ không cần cái tường lớn nữa. The capillaries do not have to endure high blood pressure. So their walls are very thin. Những cái bức tường mà của cái capillary thực sự mà nói á, nó rất là mỏng luôn. The capillary wall are actually extremely slim. Okay, moment please. Alright, so let me go to the capillary, shall we? So the capillary walls are super thin. And it has holes on it. Mà nó có những cái lỗ trên đó nữa. Capillary walls have holes on it. We call it penetration. So that the exchange of nutrients and waste products between the blood and the cells of the body can happen easily. Đó, những cái bức tường của cái mao mạch á, nó có những cái lỗ trên đó, nó gọi là penetrations. Okay, penetration nó như fenetra trong tiếng Pháp nghĩa là cái cửa sổ. Giống như cái lỗ, mấy cái cửa sổ mở ra đó, it's like windows. Fenetra in French is fenêtre, the windows. So it has holes that look like windows. So that's exchange of nutrients like CO2, oxygen, glucose, amino acids, and other kind of nutrients like that. And then the waste product from the cell of the body and the blood can happen easily. Okay, nó trao đổi chất là bao trao đổi cái gì? Glucose, amino acids, khí CO2 và oxy, và những cái sản phẩm mà do quá trình trao đổi chất, quá trình mà chuyển hóa cơ thể, nó là waste product, những sản phẩm mà gọi là cặn, mấy cái bã, mấy cái chất mà thải á, nó giữa máu và cơ quan cơ thể hoặc những tế bào cơ thể có thể diễn ra dễ dàng. So you can see here the blood they flow through the capillaries. It can be any blood, okay? So basically around here you can see that oxygen Nếu mà bây giờ nó là capillary around the body thì nó sẽ là chiều nào? If it's a capillary around the body, the oxygen from the blood will have to go out and the CO2 from the body has to go in, okay? Nếu mà nó là những cái tĩnh mạch, những cái mao mạch xung quanh cơ thể thì là cái máu đó nó phải chuyển oxy đến những cơ quan cơ thể và nó nhận CO2 từ những cơ quan cơ thể. But if the capillaries is around the lungs, it's the other way around, okay? It can be, so the CO2 from the blood will have to go out and it accept oxygen from the lung, okay? Nếu mà nó là capillaries ở giữa hai cái, ở xung quanh hai cái ống phổi á, thì điều ngược lại sẽ diễn ra. Okay?
And of course, nutrient exchange can just happen this way. Và đương nhiên là những cái dưỡng chất nó vẫn có thể diễn ra cái kiểu này. So basically, nutrients from the blood will go out to feed the body, and the body will give back the waste. Okay. Và đương nhiên là những dưỡng chất từ máu nó sẽ đi nuôi cơ thể, và những cái waste product, những sản phẩm mà cặn bã dư thừa gì đó của cơ thể nó sẽ quay về. Okay. Alright, so that's about the capillaries. So it's worth noting that the pressure at the capillaries are quite low already. Mình cũng phải nhớ rằng là cái áp lực ở những cái capillaries nó đã thấp rồi, nó chia ra thành nhiều dòng mà. So what will happen after the blood has went through the capillaries? After being collected, sau khi được thu gom, after being collected at the end of the capillaries, sau khi được thu gom ở cuối của những cái mao mạch thì sao? At the end of the capillaries, blood enter blood enter veins. Okay, mình cũng phải biết được là nó enter vein hay là enter artery nha. Nếu mà ở trên phổi thì là nó phải enter cái artery này, nó quay về tim, pulmonary artery. Còn ở cơ thể thì nó enter vein nha. You have to know that at the body the blood will enter the vein to go back to the heart, but at the lung the blood will have to collect and enter the pulmonary vein to go back to the heart. Okay, nhưng mà phải biết được là vòng tuần hoàn nào nha. You need to know like what circulation. Is it upper circulation or lower circulation? Nằm trên, nằm dưới. To go back to the heart. Okay. Nhưng mà ở đây, cái trên đây thực sự nó cũng quay về là vein nè. Here's also return to the heart with a vein, you see? And here's also return to the heart with a veins. Miễn sao quay về tim là vein, okay? As long as it go back to the heart, it's called a vein, okay? You understand it, Việt Anh? Okay. Và do là cái áp lực lúc này nó rất là thấp rồi, tại nó trải qua rất là nhiều thứ rồi. After being collected at the end of the capillaries, of course the blood pressure it's very low already. It's quite low by the time it reaches the veins. Therefore, veins must have layers of smooth muscle to push the blood flow forward, and many small valves to prevent the backflow, chảy ngược lại, of the blood. Đó, áp suất nó khá là thấp ở thời điểm mà nó đạt được đến cái vein, máu đạt được đến vein, cho nên là những cái vein nó phải có những cái lớp mà cơ trơn láng để mà nó push, nó đẩy cái dòng máu đi phía trước, với lại cộng với lại những cái valve, những cái van nhỏ hơn để làm gì? Để mà phòng tránh cái sự chảy ngược lại của máu. And many small valves to prevent the backflow of the blood. Okay. Chứng tỏ là cái áp lực của máu bây giờ nó thấp lắm rồi, nó mới cần mấy cái này. Of course, at this point, the blood pressure is quite low already, so that's why you need those two features. Okay, phải nhớ được hai cái feature này. You need these two features. So, blood pressure highest where? Heart. Áp lực máu nó cao nhất ở đâu? Là ở heart, okay? Ventricles. And then arteries.
and then capillaries, and lastly veins. Thấp nhất là ở vein, cao nhất là artery, okay, và trái tim. Okay, and now let's talk about the structure of the vein that I talked about before. So let's just say that vein has structures that looks like this. Cái này nó chỉ cho đi một đường thôi nha. Basically the valve actually only allow one direction of the blood, okay? It can be any blood. It can also be like this kind of blue blood as well, okay? Có thể là bất kỳ loại máu nào luôn nha. But the blood will tend to go backward, so that's why you need a valve, okay? Máu nó luôn luôn có xu hướng là nó sẽ đi ngược lại, so you need a valve. And you need some muscles over here as well. Phải có muscles nữa nha. Có cơ ở đây nữa nha. Along the way, yeah, you need muscles. Okay. Mà công nhận này vẽ đẹp thiệt á. Actually this one actually the drawing looks good, right? Yeah, the drawing actually looks good. It's not because I draw like beautifully, but it's because I don't know. It just look beautiful. Nhìn đẹp thiệt mà công nhận. It just okay now and then it just go up here and then we'll have to go this way. Because the valve will allow blood to only go one direction. Cái valve nó chỉ cho phép là đi có một hướng thôi, không được đi ngược lại. So it just go up and then go up in the vein, yeah. And this is the capillary. Okay. Any question? Có câu hỏi gì không em? Now, so I did talk about the septum before. Hãy có nói về cái bức tường septum. Nó phân cách hai phần bên trái bên phải của trái tim rồi. I did talk about the septum before that separate the left and the right side of the heart before, did I? Yes. So why do we need that? The septum is to prevent the mixing of. So the septum, bức tường, is to prevent the mixing of oxygenated and deoxygenated blood. Otherwise, the body would receive a much lower amount of oxygen. Nếu mà nó mix hai cái máu này lại với nhau, máu pha, thì là cơ thể nó sẽ nhận được một cái lượng oxy nó thấp hơn nhiều đối với lại cái lượng mà nó cần thiết. The body will receive much lower amount of oxygen and that is not good. Because we need oxygen to survive and to function, right? Mình cần oxygen để mà tồn tại và để làm những chức năng bình thường. Now, so that is the circulatory system. I think we need to also talk about the blood content as well. Thầy nghĩ cũng phải nên nói về cái thành phần của máu nữa. So if I maybe I just need to save this picture maybe. Để lưu lại cái hình. Moment, how do I save this one? I guess it's saved automatically, I think.
tự động save, I think. Now we have another notes, okay? Let's just have another one. All right, so maybe just another one. Okay. So now I think it's good to talk about the content of the blood. Thì nghĩ tốt hơn hết là giờ nói về cái thành phần của máu đi. The content of the blood itself. So blood is a connective tissue. Máu là một cái gọi là mô liên kết nha, dạng lỏng. In liquid form. Máu thực sự nó là những cái mô liên kết mà dạng lỏng thôi. It's only connective tissue in liquid form, okay? So in the blood, what do we have? Of course, blood is made red. It's made red due to the erythrocyte. Hay còn gọi là red blood cell, những tế bào máu đỏ bạch hồng cầu, which contains hemoglobin molecules. The molecule contains sắt 3 thì phải, iron 3 plus or Fe3 plus iron. Hence it has a red color. Cái tế bào hồng cầu á thì là nó chứa cái phân tử hemoglobin, mà trong phân tử đó ở bên giữa nó lại chứa sắt 3. Vì thế nó mới có được cái màu đỏ đỏ như vậy đó. And it has a red color. So basically the hemoglobin molecule has the ability to attract oxygen. Has the ability to attract oxygen and carbon dioxide gas molecules. Thì đương nhiên là cái phân tử hemoglobin này nó có khả năng là hấp dẫn những cái phân tử khí CO2 và oxy. So that's how it can transport. It plays an important role in transporting gas and gas exchange. Nó đóng một vai trò rất là quan trọng trong chuyện mà vận chuyển khí gas và sự trao đổi khí, cực kỳ quan trọng luôn. Okay, so that's hemoglobin molecules and blood. And of course, besides, a lot of things can go with the blood as well. A lot of nutrients, such as glucose, amino acids, or etc. And waste product of the biochemical reactions of the body can be found in the blood as well. Rất là nhiều những cái dưỡng chất, ví dụ glucose, amino acids, vân vân, và những sản phẩm mà phụ, những sản phẩm mà thừa mứa hay những sản phẩm mà loại thải ra
của những cái quá trình phản ứng sinh hóa của cơ thể có thể được tìm thấy trong máu. Biochemical reaction of the body can be found in blood. What else do we have now? Well, we have white blood cells, I think. They are white blood cells. Nó tự nhiên sẽ có hồng cầu hay có bạch cầu. They are white blood cells, or we call them leukocytes. Leukocytes. Leukocyte. Leukocyte. They are leukocytes, or we call them white blood cells in the blood, which plays an important role in the immune system. It protects the body. Nó bảo vệ cơ thể. Thì có những cái hồng cầu, leuco là màu trắng, còn erythro là màu đỏ. Erythro means the red color, leuco means the white color. Leukocyte, white blood cell, plays an important role in the immune system. It protects the body. And it's important to know, còn một cái phải biết nữa, the pH, the normal pH level of the blood is in the 7.35 to 7.45 range. Cái độ pH của máu á, thông thường nó từ 7.35 đến 7.45 nha. Bắt buộc luôn á, phải nhớ cái này. You need to know this one. And làm thế nào máu nó phải giữ được cái range này, thì nó có một cái hệ thống đệm. So there is a buffer system. Buffer system, hệ thống đệm pH. It's a buffer system that keeps the blood pH in that range. The system includes nó là CO32 trừ, CO3 2 minus, CO3 2 minus, HCO3 minus, and CO2 and water. Ok, hệ thống đệm bao gồm gì? CO32 trừ nè, HCO3 trừ nè, và CO2 cộng nước. Tức là nó liên quan đôi phần đến với lại cái phổi, tại vì trao đổi khí nữa. It also related to the lungs, you know. But you will learn it later. Giờ hỏi Việt Anh một câu nha. Trong máu có nên có vi khuẩn không? Should there be bacteria in the blood? Không có nha, tuyệt đối không được có nha. There should not be any bacteria in the blood, because that can be dangerous to the body, okay? Because the blood carry blood to the rest of the body. It needs to be clean. Cái máu là nó phải clean, nó phải rất là trong suốt. Không, nó phải rất là sạch, chứ không được có tí vi khuẩn nào. There should not be any bacteria in the blood at all. Không nên có tí vi khuẩn nào trong cái urine là thứ nhất nè, trong cái nước tiểu, và cái máu là thứ hai nè. Urine and blood should not contain any bacteria at all, okay? Phải nhớ điều này. Với lại tại vì nếu mà trong máu có bạch cầu như vậy thì làm gì có vi khuẩn, right? Nó bảo vệ cơ thể, nó tiêu diệt hết còn đâu nữa. So if inside the blood you have the white blood cells, there should not be any bacteria at all in the blood. Should not be. Okay. Is there anything else I can mention about the blood?
I think blood pressure, huyết áp. I think we can talk about blood pressure and other things, I think. But I think that's about it, I think. We don't have much. Thiệt sự là không có nhiều lắm đâu. I think that's it. Mấy cái khác thực sự em học là lên thêm thôi. The other thing I think you just continue learning and that's it, I think. We can try to solve more questions in IMAT, okay? Mình sẽ thử giải thích, mình sẽ thử giải thêm một số câu khác trên IMAT chẳng hạn. Let's open the book now. Bây giờ mở sách ha. Em có cái tài liệu, cái sách không? You have the book there? Okay, you should have it. Okay, go back to the biology, I think. Bây giờ mình quay về cái biology đi. Where did we stop then? I forgot. Mình ngừng ở đâu nhỉ? Do you remember where we stopped in biology? Or maybe I need to watch my video again to know. Nhớ là cái biology nó ngừng ở chỗ nào không vậy Việt Anh ơi? Moment, I think. Let me just check the video here. Okay, I think we can continue to do like one small system. It's called locomotive system. Nó có một cái hệ nó gọi là hệ vận động. Locomotive system, I think. Locomotion, locomotive. Hệ vận động. We talked about bone and muscles, you know. So basically bones and muscles. Xương và cơ thôi. So bone and muscles. So basically there are a lot of bones and muscles to do what? So bones support the whole body. Support đây là chịu lực á, cho cả cơ thể. Những cái xương nó chịu lực cho cả cơ thể. The bone they support the whole body. So we have to understand that. Bones support the whole body. But what causes the body to move is basically the skeletal muscles. Nhưng mà cái mà làm cho cả cơ thể nó di chuyển nó chính là cái skeletal muscles. Skeletal muscle are the what moves the body. What moves the body is the skeletal muscles. Và hai cái này nó phải đi cùng với nhau. The skeletal muscle and the bones, they must go together. So let's just consider a piece of bone like this. Okay, a piece of bone like this. Bên trong nó là xương xốp thì phải. Inside I think it's the spongy bones, but inside of the bone you have a system. Bên trong cái xương sẽ có tủy. Inside the bone, if you eat bone stuff, you should know that inside it contains a lot of blood-like structures. Những cấu trúc mà nhìn như là máu rồi đó. Blood-like structures. This is called a bone marrow.
tủy xương. We call it bone marrow. Tủy xương. And this is the head of the bone. Cái này là cái phần mà cái đầu của cái cục xương. The head of the bone, the head part of the bone. Okay, the head part of the bone. Okay, so then surrounding the bone, you should have something called ligament. Những cái sợi. Bao phủ. Does it look like muscles to you now? Nguyên cái đống này nó gọi là những cái cơ này. So this is the muscles you can see here. Yes. Cái chỗ này nó sẽ là cái gì? So this one is actually the ligament. Dây chằng. Ligament. Dây chằng. This is also the ligament here too. Ligament. Ligament or dây chằng. And here we have a piece, a bundle of muscles. Muscle bundle. Bó cơ. Mà cơ này đương nhiên nó sẽ là skeletal muscle rồi. Điều khiển được. So we can control it. Skeletal muscle bundle. And it is worth noting that between the bones you have đương nhiên giữa xương thì nó sẽ có những cái cấu trúc gì. So between the bones you need to also take into consideration there might be thing between the bones. Nó thể có những cái thứ gì mà ở giữa những cái xương nè. So between the bones you have những cái khoang. So between the bone you have you have a space in between the bones like this. So between the two bones you have a space. You have a fluid inside. What is it called? Synovial fluids. Hay là dịch khớp, nó gọi là dịch khớp á. Synovial fluid. Synovial fluids. Alright, so I think I should describe it now. So basically, inside the bones, there is bone marrow. Tủy xương that contains what's it called? Stem cells. Tế bào mầm. Tế bào mầm để nó có thể nó trở thành bất kỳ tế bào nào cơ thể. Nó contains stem cells. Those cells will eventually
differentiate. Biệt hóa, nó sẽ biệt hóa. Will eventually be differentiate into any cells the body needs. Những cái tế bào mầm đó cuối cùng nó sẽ biệt hóa thành tất cả hoặc là bất kỳ cái tế bào nào mà cơ thể cần. Nhưng mà cái bone marrow nó quan trọng nhất, nó chính là cái vụ mà tạo máu. So the bone marrow, the most important thing is the blood forming. The bone marrow is important for blood forming. Quá trình tạo máu. Blood forming. Okay, so the head part, the head part of the bone. Mình sẽ không nói cái tên cụ thể bây giờ nha, ta chỉ nói sơ sơ bên ngoài thôi. We won't deal with the name of the part like medical terms yet. The head part of the bone is connected to fibers, to ligament. Or very strong fibers. Những cái loại sợi rất là bền chắc luôn á. Or very strong fibers that connects bones to the skeletal muscle. Nó là những cái sợi rất là bền chắc mà nó connects, nó sẽ liên kết cái xương với với cái cơ bắp. Connect bones to the skeletal muscle, okay? Nếu mà không có cái ligament này thì không thể nào mà cơ nó lúc mà nó di chuyển, nó co bắp, nó co lại á, thì là cái xương nó cũng không di chuyển theo. So of course without the ligament, the skeletal muscle, if it contracts or relaxes, the bone will not move. Nó đóng vai trò là nó truyền lực. So the ligament actually propagates the force exerted by the skeletal muscles. Nó truyền lực. Okay, so the two ligaments connect the two head of the bone with the two hai cái đầu của cái cơ with the two head of the skeletal muscle. Okay. And basically when the muscle contracts, khi mà nó co bóp, khi mà nó co cơ, and relaxes, when the muscle contracts or relaxes, giãn cơ và co cơ, the bones also move. Khi mà cái cơ này nó co và giãn thì đương nhiên là cái bone nó cũng move theo luôn. The bones also move, leading to the movement of the body, dẫn đến cái sự di chuyển của cơ thể. So between the two bones there is a synovial fluid, I think. Let me check the spelling of this word. Synovial, những âm 2 nha. Synovial fluid. Y dài nha. It's Y and not so it's Y here.
Synovial fluid, nó gọi là dịch khớp, dịch ở khớp, dịch khớp. There's a synovial fluid to lubricate, làm bôi trơn, to lubricate the bones and reduces friction when moving, để mà làm bôi trơn những cái xương và làm giảm thiểu cái lực ma sát khi mà di chuyển, and reduces friction when moving. Therefore, movement is smooth and painless. Vì thế cái chuyện di chuyển nó sẽ trơn tru và nó không có đau đớn. Smooth and painless. Upon aging, khi bị lão hóa thì sao? Upon aging, the body loses synovial fluid slowly, leading to pain when moving. Thì khi người già, người ta bị lớn tuổi rồi, cái dịch khớp nó mất đi dần dần á, họ di chuyển cái gì cũng đau đó. To pain when moving, so we can actually replace this one. Nó có liệu pháp thay thế cái dung dịch này rồi. Anyway, I mean that's it. That's about it at the locomotion system. There's not much I can talk about it actually. Thực sự cũng chẳng có nhiều thứ để nói về cái phần này. We can mention more when we go to the question, I believe. All right, that's all. Any question? You sure about that? Okay. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.